Có bao giờ bạn tự hỏi liệu cuộc sống này có thật hay chỉ là một giấc mơ? Những điều ta đang theo đuổi, những mục tiêu ta đang cố gắng đạt được, liệu chúng có thực sự mang lại hạnh phúc hay chỉ là ảo ảnh thoáng qua? Con người mải miết chạy theo thành công, danh vọng, tiền bạc, tình yêu, nhưng cuối cùng lại cảm thấy trống rỗng. Ta cố gắng lấp đầy khoảng trống đó bằng những thứ bên ngoài, nhưng càng lấp, ta càng thấy nó sâu hơn. Vì sao lại như vậy? Có phải chăng vì ta đã quên mất chính mình? Có một sự thật mà ít ai nhận ra, ta không phải là những gì ta đang nghĩ về bản thân. Ta không phải là tên gọi, không phải là công việc, không phải là địa vị xã hội. Ta không phải là quá khứ, không phải là tương lai, không phải là những suy nghĩ liên tục xuất hiện trong tâm trí. Vậy ta là ai? Câu hỏi này đã làm bối rối không biết bao nhiêu con người trong suốt lịch sử. Những bậc thầy tâm linh, những triết gia, những nhà huyền môn đều đi tìm câu trả lời. Và khi tìm thấy, họ nhận ra rằng sự thật không nằm ở đâu xa, mà ngay trong chính sự tỉnh thức của ta. Vậy tỉnh thức là gì? Đó là khoảnh khắc khi ta nhận ra rằng những suy nghĩ trong đầu không phải là ta, rằng mọi đau khổ của ta đến từ sự đồng nhất với cái tôi, một thứ ảo tưởng do tâm trí tạo ra. Khi ta dừng lại, quan sát chính mình, không còn bị cuốn theo những vòng xoáy suy nghĩ, ta chạm đến một sự im lặng sâu thẳm bên trong. Đó là lúc ta bắt đầu tỉnh thức. Đó là lúc ta nhận ra ta không phải là dòng sông chảy xiết của suy nghĩ, mà là bầu trời bao la chứng kiến tất cả. Nhưng con người vốn sợ sự im lặng. Họ chạy trốn nó bằng cách vùi mình vào công việc, mạng xã hội, các thú vui giải trí. Họ sợ phải đối diện với chính mình, sợ đối diện với những câu hỏi chưa có lời giải. Tại sao ta lại ở đây? Ý nghĩa của cuộc sống là gì? Ta sống để làm gì? Những câu hỏi này cứ lơ lửng trong tâm trí, nhưng ta cố gắng phớt lờ. Ta không muốn đối diện với sự thật rằng có thể cả cuộc đời mình đã đi sai hướng. Nhưng rồi sẽ đến một thời điểm, một biến cố nào đó buộc ta phải dừng lại. Có thể là một mất mát lớn, một nỗi đau tột cùng, hay một khoảnh khắc kỳ lạ khi ta bỗng nhận ra thế giới này không như ta vẫn nghĩ. Và nếu ta đủ can đảm để đối diện, một cánh cửa mới sẽ mở ra. Sự giác ngộ không phải là một điều gì xa vời, chỉ dành cho những bậc thánh nhân hay những người xuất gia. Nó có thể đến với bất kỳ ai, ngay trong chính cuộc sống đời thường này. Giác ngộ không có nghĩa là ta phải rời bỏ thế gian, từ bỏ tất cả để vào rừng ẩn tu. Ngược lại, nó là khả năng sống ngay trong thế gian mà không bị thế gian trói buộc. Một người giác ngộ có thể vẫn làm việc, vẫn yêu, vẫn vui chơi, nhưng họ không còn bị cuốn theo những ảo tưởng của tâm trí. Họ không còn tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, vì họ đã tìm thấy một sự bình yên không gì lay chuyển được bên trong. Làm thế nào để bước đi trên con đường tỉnh thức? Câu trả lời rất đơn giản, nhưng cũng rất khó. Hãy quan sát chính mình. Hãy thử một lần trong vài phút thôi, ngồi im lặng và quan sát những suy nghĩ của mình. Đừng can thiệp, đừng phán xét, chỉ đơn thuần quan sát. Bạn sẽ nhận ra rằng những suy nghĩ đến và đi như những đám mây trôi trên bầu trời. Chúng không phải là bạn. Khi bạn càng quan sát, tâm trí sẽ càng lắng dịu. Và trong khoảnh khắc nào đó, khi không còn suy nghĩ nào xuất hiện, bạn sẽ cảm nhận được một sự rộng mở vô tận. Đó chính là bản chất của bạn. Nhưng đừng nghĩ rằng giác ngộ là một điểm đến. Nó không phải là một mục tiêu để đạt được, mà là một trạng thái để sống. Đó là sự tỉnh thức trong từng giây phút, là khả năng nhận ra sự thật ngay giữa đời sống thường nhật. Khi ăn, hãy thực sự cảm nhận hương vị món ăn. Khi đi, hãy cảm nhận từng bước chân. Khi nói, hãy nói từ sự chân thành. Khi lắng nghe, hãy lắng nghe bằng cả trái tim. Tỉnh thức không phải là điều gì siêu hình, mà là một cách sống trọn vẹn trong hiện tại. Và khi bạn sống như vậy, mọi thứ sẽ thay đổi. Những lo âu, căng thẳng, bất an sẽ dần biến mất. Những thứ từng làm bạn khổ sở sẽ không còn tác động đến bạn như trước. Bạn sẽ thấy cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn, dù hoàn cảnh bên ngoài có thế nào. Bạn không còn cần phải tìm kiếm hạnh phúc, vì bạn nhận ra rằng hạnh phúc chưa bao giờ rời xa bạn. Nó luôn ở đây, ngay lúc này, chỉ là bạn đã quên mất cách cảm nhận nó. Nhưng hãy nhớ rằng tỉnh thức không phải là một trạng thái cố định. Nó giống như một ngọn nến. Nếu không được bảo vệ, nó có thể bị dập tắt bất cứ lúc nào. Tâm trí vẫn luôn tìm cách kéo bạn trở lại với những thói quen cũ, những suy nghĩ cũ. Và nếu bạn không cảnh giác, bạn sẽ lại chìm vào giấc mộng của vô minh. Vì vậy, hãy luôn nhắc nhở mình quay về với hiện tại, quay về với sự tỉnh thức.
Mỗi khi thấy mình lo lắng, tức giận hay đau khổ, hãy dừng lại và tự hỏi mình đang bị cuốn theo suy nghĩ nào. Mình có thực sự cần phải tin vào nó không? Và khi bạn bắt đầu sống như vậy, bạn sẽ thấy một điều kỳ diệu. Thế giới này không còn như trước. Bạn vẫn là bạn, nhưng lại không còn là bạn của ngày hôm qua. Bạn không còn bị trói buộc bởi những nỗi sợ hãi, những tham vọng vô nghĩa. Bạn không còn tìm kiếm điều gì ngoài kia, vì bạn đã tìm thấy tất cả ngay bên trong mình. Và đó chính là sự tự do tuyệt đối. Đó là tất cả những gì tôi muốn gửi gắm đến bạn. Nếu thấy video hay và ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh và khi đó chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những video tiếp theo.